Tại mẹ kể anh thấy cũng rất là thương cái câu chuyện của em, tại đi học bao nhiêu năm mà học giỏi nữa ha. Sao tự nhiên nghỉ học giữa chừng vậy? Uổng vậy? Hay đau bụng. Bây giờ nói đúng một câu là bị đau bụng. Là 2 năm giờ mới nói hả? Cô hỏi con Thì chắc là cô phải nhờ bác sĩ về khám cho em là bị bệnh gì trong người sao? nó chịu đi, nó chở đi. Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay lại với kênh Quốc Chiến Channel. Hôm nay Quốc Chiến dành cái thời gian để mà thăm một cái nhân vật rất là đặc biệt. Đó là em Trinh, cái người con gái mà ở trong nhà suốt 2 năm không nói chuyện, không có tắm rửa các bạn. Thì gần đây em đã được đi khám bệnh và đã có những cái chuyển biến tích cực. Thì mời mọi người theo chân Quốc Chiến để mà đi thăm em như thế nào nha. Trinh Ngủ đây luôn hả? Không có chiếu hả? Nó cái nặng lắm. Dạ. Tối rồi cô chú nghỉ đâu? Nghỉ luôn. Ở đây luôn hả? Trinh, có là anh ở trường là hỏi thăm này sao mà anh học hành gì nè? Thì hôm nay ba mẹ cũng kể về chuyện của em á, nên là hôm nay em cũng qua hỏi thăm chút xíu mà. Ở nhà hoài vậy không buồn hả Trinh? Không buồn ha? Mà đi học ở trường sao mà nghỉ học vậy em? Không nói chuyện với ai. Bây giờ con vô cũng chỉ gật đầu lắc đầu thôi, chắc là còn ngại. Dạ. Bình thường cả ngày nằm như vậy luôn con? Đó, vậy đó, phải vậy. Cô dì, chú bác cũng không chào, không hỏi. Mấy con mà sao kỳ chứ giờ không biết sao luôn. Chào em nha, nó hôm nay cũng qua để mà thăm thôi, tại vì mẹ em kể về cái câu chuyện em cũng đặc biệt đó. Em qua em tìm hiểu coi có giúp được gì không. Thì không biết là đi học mình có gặp cái rắc rối gì không em? Có bị người ta ăn hiếp gì không? Không hả? Nào nghỉ học. Tại mẹ kể anh thấy cũng rất là thương cái câu chuyện của em, tại đi học bao nhiêu năm mà học giỏi nữa ha. Sao tự nhiên nghỉ học giữa chừng vậy? Uổng vậy? Hay đau bụng. Hay đau bụng hả? Ê, bệnh hả? Đó, thì con ngồi đi, con ngồi nói chuyện với con kìa. Đau bụng vậy thì nói cha mẹ đưa đi hết bệnh chứ đâu phải nằm vậy hoài mà hết bệnh đâu. Giờ nhờ anh Quốc nè, giờ muốn cần gì hay là phải tự đứng lên đi làm ăn đi, bệnh thì phải chữa, chứ phải nằm vậy là tốt đâu. Mẹ phải nhờ tới anh này, phải bỏ hết công việc ta tới đó. Ủa em bây giờ cái bệnh của em đỡ chưa? Cái đau bụng của em đỡ chưa? Chưa hả? Cô cũng không biết là em bị đau luôn hả? Nó nói có bệnh gì thì phải đi khám. Cái này là cũng là lỗi của phụ huynh mình. Con cái là phải tâm sự nhiều để mà biết với lại con bị gì chứ, đúng không? Nhưng mà nghỉ lâu vậy rồi có nhớ bạn bè không em? Không nhớ bạn bè ha. Rồi sau này em có định là quay trở lại đi học lại không? Sao trả lời với anh đi, anh Quốc giúp đỡ cho đi làm ăn với người ta lớn rồi, không học nữa thì đi làm, đúng không? Đâu có bắt buộc đi học. Cuộc sống của anh thấy vậy nè, cuộc sống mọi người chỉ có một lần thôi, và em đang là cái độ tuổi mà nói chung là khi mà bước qua sẽ rất là hối hận. Khi mà mình qua tuổi 30, 40 là lúc đó mình lớn quá rồi, mình không có làm được cái gì nhiều nữa. Bây giờ là cái thời gian mà để em có thể là học hỏi, làm những cái việc mà em cứ để phí thời gian như vậy á, đúng không? Có thấy phí thời gian không? Suốt ngày ở nhà rất là buồn, đúng không? Ở trường có ai bắt nạt em không? Không hả? Rồi học hành thì có stress nhiều không? Hay là thấy nếu mà thực sự mà có bệnh trong người mà đau ốm thì nên trò chuyện với mẹ để mẹ em đưa em đi khám. Chứ còn nếu mà bệnh mà giấu trong người hoài là cũng không có tốt. Còn về thực sự là khi mà học thì mẹ em kể anh cũng biết được là hồi xưa giờ em học rất là nhiều, đúng không? Và ba mẹ cũng kỳ vọng rất là nhiều, thì có thể là nó rất là áp lực.
Nhưng mà giờ thì qua trò chuyện thì thấy là mẹ em cũng mong muốn rằng em có gì là quay lại cuộc sống á. Và chắc là mẹ em á, sau những cái chuyện trải qua thì chắc cũng không có đặt nhiều áp lực cho em nữa. Sao cười vậy? Hả? Sao? Quen rồi con. Ở đâu chân nhiều quá, quen rồi, cũng 2 năm rồi mà. Thôi vậy giờ mình đi tắm rửa, đi cắt tóc rồi đi ra hoài cho tiếp thu bạn bè đi. Không ai bắt buộc học nữa. Không học nữa thôi. Không, trong cái cuộc sống mình á, cái điều gì ta, mình cảm thấy là nó bị tách biệt á, nó rất là đáng sợ, đúng không? Nhưng mà giờ em phải hòa nhập thôi. Còn nếu mà em đang sống như vậy là em giống như đang tồn tại chứ không phải đang sống. Em phải ra ngoài, chưa nhất thiết là phải gặp gỡ người này người kia, nhưng mà ít nhất cũng phải ra ngoài vận động thì mới bắt đầu từ từ nó mới thay đổi cuộc sống của mình được. Đừng có để những cái áp lực cuộc sống nó đánh bẹp mình, xong rồi ở trong nhà mấy năm trời như vậy. Thay đổi đi, thay đổi từ những cái điều nhỏ nhất trong cái cuộc sống của mình, đó không? Thấy mẹ em cũng tội không, lớn tuổi rồi, hàng ngày cũng bươn chải, nhìn thấy con vậy cũng đau lòng chứ bộ. Sao cười mấy kìa? Bình thường có ai cười vậy không con? Lâu lâu nó coi màn hình cũng cười, con nghi ngờ biết sao cái gì nó hạp nó muốn cười, còn nó quạo ra nãy cô kêu nó quạo thấy không? Dạ. Thấy sắc mặt vừa ý với cô nó quạo. Ở đâu cô nói ai mà nó hạp nó phải chịu tiếp thu nó, để nó chịu đứng lên cái đôi chân nó. Cô Dạ. mừng lắm luôn. Sao trả lời cho anh là đi làm công việc đúng không? Anh có xài Facebook không? Đó. Hả? Có xài Facebook à? Cũng kết nối với mọi người trên mạng mà. Vậy đi tắm rửa đi kiếm việc làm, lớn tuổi rồi. Mấy tháng rồi chưa tắm. Tắm đi em, tắm cho nó thoải mái, xong rồi đi ra ngoài. Bệnh, đúng không? Đã bệnh là con không chịu giữ vệ sinh nữa, thành ra không bệnh thêm. Có cái máy tính này. Dạ. Làm hoài không được, dẹp luôn. Dẹp hả? Cái để máy tính ngay góc này. Dạ. Chạy vô ngồi miết, bữa đi nó mắt là thấy nó ngồi mãi. Sáng nó ngủ mà sau này hên nó thấy là buổi sáng nãy con kêu nó cái tầm nó ngủ rồi nó thức. Dạ. Nhưng mà bình thường ngồi máy tính làm gì em? Xem phim hả? Trả lời coi. Bình thường có xem phim không hay là làm gì? Con biết không, mà thấy tiếng Anh, tiếng Tàu, tiếng Tây vậy đâu. Dạ. Học cái gì ở cái màn hình không hiểu con. Học nhiều lắm ha. Thì cô trả máy tính cho em đi. Cô trả máy tính cho em đi. Giờ chỉ kêu nó ngồi nó đi vệ sinh, nó tắm rửa, nó quạt bát rồi. Cái gì nó muốn cái gì cũng được. Dạ. Chứ giờ nó vậy sợ nó bệnh thôi chứ. Quá trời sướng rồi. Đó. Phải anh mà ba mẹ nói rồi cái gì cũng được là quá sướng rồi. Đâu phải ai cũng được vậy đâu em. Đó là được biết bao nhiêu người khổ không con. Nó đâu thấy đâu. Có xem kênh YouTube của anh không? Nào cô mở cho em xem bao nhiêu người khổ, người ta thậm chí là người ta muốn được sống, người ta cũng không có được sống, bệnh tật này kia. Thôi em có gì là thay đổi đi, thay đổi cuộc sống đi cho ba mẹ vui ha. Ra ngoài vận động đi, chơi thể thao, biết chơi thể thao gì không?
Bé có ra ngoài chơi môn gì không? Cứ đi học nhập trường rồi về. Dạ. Từ nhỏ tới lớn. Cái này là cũng là sai lầm của các bậc phụ huynh á, là con cái mình không có chỉ là tiếp thu cái việc học ở trường, cái kiến thức, mà còn phải là những cái kỹ năng cuộc sống bên ngoài nữa, đúng không em? Thằng em thì lanh lắm. Vậy hả? Bạn bè thì nhiều lắm. Vậy hả? Rồi xong em nhận dành hết phần mà. Trai nó học đến lớp 12 nó nghỉ, nó tự đi làm. Là bây giờ ở riêng luôn hả hay là ở đây? Hôm nay dạ. Mới có 23 tuổi còn nhỏ. Nói chuyện với anh đi con. Sao cười miết vậy? Nói chuyện ai cười miết? Tới thăm tôi tiến chỉ sao. Mỗi ngày anh tới coi có chịu làm chuyện phụ mẹ. Hay sao thất tình hả? Hay sao mà ở nhà miết vậy? Có thất tình không? Hay đi cắt không tóc, hả? hay đi sửa soạn lên. Đấy mẹ chiều quá trời luôn kìa, thích gì cũng chiều luôn. Đó, vậy mà không Trang mượn một cái điện thoại được không? Coi nó bị phòng pin hay gì nè. Đang coi cho. Phòng pin là nổ luôn á. Mặt Trinh á, mất tiền lắm. Mua cho chị đi học. Mới chạy lên con đường này, hai cái bà nào không biết nhỏ nhỏ là không biết học chung sao nữa. Học chung hay là sao nữa. Bắt nó chở qua tuốt bên đường Nguyễn Đậu á, kêu nhỏ nhảy xuống. Hai đứa chạy theo bắt tiêu, khóc quá trời, về nó con bắt xe, nó ai lấy. Hai nhỏ thì kêu qua Giang lấy xe con. Trời đất ơi. Cấp 2 là vậy rồi sao? Dạ. Em lướt cái gì trên đó vậy? Facebook hay là YouTube? Này hình như là đến Reddit phải không? Vậy là giỏi tiếng Anh lắm nè. Đó, bởi vậy. Biết xài mấy cái mạng nước ngoài luôn mà. Về tắm rửa chợ đi cắt tóc cho đẹp gái rồi. Nấu anh giới thiệu bạn cho thuê cà pháo với người ta mở mang đầu óc để giới thiệu đi làm luôn. Giới thiệu bạn cho làm quen. Ăn nhiều bạn lắm. Đó, chịu làm nhà báo không? Giỏi tiếng Anh làm nhà báo cho New York không? Vừa ý nó cười không? Cho mẹ nói ngộ. Bởi vì tôi nói thằng có người hạt nó chuyện nó nói chuyện nó khởi động nó lại đi ra cắt tóc, tắm rửa, chùa đi chiền mẹ mai rằm nữa lớn nữa. Cô đi chùa tối ngày cô lại Phật đó, cầu xin cho nó biết. Nhỏ lớn rồi có đi chùa mẹ nhiều không? Nhỏ có đi. Vậy hả? Chở đi đâu đi đó, giờ lớn có đi học cho chạy xe đâu có thèm đi. Dạ. Thèm theo mà. Vậy là hàng ngày là lấy Trinh là cứ ở nhà vậy, xong rồi đói thì lấy cơm ăn không có giờ giấc luôn, khi nào đói là tự lấy ăn vậy thôi. Không bao giờ ra hỏi cái món là cái gì hay là nay mẹ nấu gì không hả? Ra dở cái nào vừa ý mà vừa gì đâu. Vậy. Tôi dở lên nồi cơm, ba nó tức mà chửi hoài, không lên tắm không nóng. Chửi nhau nhất. Bây giờ không nói chuyện luôn, không nói chuyện với ba mẹ luôn. Không tâm sự gì, sao nó không biết mở lòng, không chịu mở lòng thôi, không hiểu nó muốn gì. Đôi khi cô phải mở lòng chứ. Trời, ngày nào cô cũng vô xong rồi đó. Coi lại cô ngồi tâm sự với lại em coi, ngồi sát quá, ngồi xa vậy sao mà mở lòng được. Đi. Ngồi sát lại nữa. Sát lại chút nữa. Lẹ đi cắt tóc, mai còn đi chùa chiền đi. Mà có anh Quốc anh giới thiệu việc làm cho. Hỏi đi học nữa, không ai bắt học nữa đó. Không học nữa rồi. Đi mau lên. Có giữ cái tấm hình nhỏ là dễ thương đúng không? Tịch 30 tuổi dắt đi chơi, tịch thấy thương. Mà bên nội ngoại là nó giỏi nhất luôn á. Dạ. Đậu đại học chứ mấy cái kia đâu bằng đó. Thì có khi là vì giỏi quá nên là cô đặt quá nhiều cái áp lực vô em đó. Nó chỉ đặt chi nó con không học nữa sao đâu. Cũng đóng tiền cũng này kia. Dạ. Hồi xưa giờ là học giỏi lắm, xong rồi lên đây học 3 năm rồi mới nghỉ ha. Nó học trường các anh chị nó giỏi lắm. Về
nhất 1.300 không đó bằng khen dán cho chỉ cái tường này giờ nó cũ quá nên lột. Dạ. Từ lớp 1 cho tới lớp 5 là bằng khen lãnh liên tục, chưa con chị giỏi. Vậy là rõ ràng là em nó chịu nhiều cái áp lực như vậy là ảnh hưởng đến tâm lý rất là nhiều. Nhưng mà thôi em ơi, đến lúc ra ngoài rồi, 2 năm vậy là quá đủ rồi, 2 năm trong nhà là đủ rồi, ra ngoài giao tiếp với mọi người đi em, thay đổi cuộc sống đi. Anh bỏ hết công việc lại thấy chưa? À cho em coi mà. Nghĩ anh dữ lắm không? Biết bao nhiêu người ta không tới, mời bác sĩ rồi. Có Facebook không? Hay có Facebook không? Không có hả? Có mà. À, lên xem cái kênh này nè. Cái này là cái fanpage của anh nè. Em lên xem này, bao nhiêu người luôn á. Bao nhiêu người biết không? Nhìn thấy chưa? Đó, em lên tìm thử coi. Em xem đi. Bao nhiêu người ta muốn sống, người ta muốn được đi học nhưng người ta không có điều kiện. Em thì ngược lại. Chắc là xưa biết rồi, anh đoán là em cũng phải chịu nhiều áp lực lắm ha. Nhưng mà thôi bây giờ thấy không, mẹ em cũng đã mở lời rồi, mẹ nói là không có cần thiết là phải học giỏi hay gì như xưa nữa, nhưng mà em phải ra ngoài gặp gỡ người này người kia. Bây giờ nói đúng một câu là bị đau bụng. Là 2 năm giờ mới nói hả? Cô hỏi cô Thì chắc là cô phải nhờ bác sĩ về khám cho em là bị bệnh gì trong người sao? Nó chịu đi, nó chở đi kiện bệnh viện rồi. Dạ. Nằm không có chiếu gì luôn. Nằm vậy. Thấy con lên cũng nhiều hoàn cảnh thôi ha. Mẹ dạ. Con gì á? Tí. Dạ. Này thì ổng dễ thương ha. Dạ. Cô coi hoài. Hoàn cảnh đó thì giờ ổn rồi nên con cũng ít tới. Quá ổn rồi. Mọi người đoàn tụ rồi, cũng có công ăn việc làm hết rồi, có nhà để ở. Nhà mình ở đây lâu chứ cơ? Nhà của ba mẹ chồng hồi xưa luôn. Dạ, vậy là nhà ở dân Sài Gòn gốc luôn hả? Mẹ cô bên Gò Vấp nè, bên Lên Định. Dạ. Còn đây là bên chồng. Đi mà vậy muốn anh tới mời đi cà phê cà pháo với người ta, mình muốn xin việc làm gì á, nhờ anh Quốc xin cha, lớn tuổi mốt đi làm không được á, bán cái số không. Thôi anh chọc em á, cái tội. Nhưng mà em xài điện thoại nhiều quá ha, xài đến nỗi mà bung cái pin ra luôn. Ở đây chắc là không có người nào ra vào, chỉ có người nhà mình thôi có. Lại, lâu lâu có họ hàng qua thôi đúng không? Mấy bà dì của cô là nó chạy ra, nó không nhìn, nó không chào ai, nó nói con mày ngồi vậy. Chứ gặp bà chào bà một tiếng ha, không. Nói ủa sao con mày kỳ. À, đâu nói chuyện với ai đâu. Dạ. Ba mẹ nó nói. Dạ. Nhưng mà Tết nhất thì sao? Cũng ở nhà nằm vậy không? Từ 30 Tết nó thôi còn dậy đi tắm rửa sạch sẽ, năm mới rồi. Đồ đạc thiếu gì nữa, đồ tủ đâu phải không có đâu. Dạ. Quần áo người ta ngủ rồi bụi đời thì cũng nói. Tối cho nghe kinh nghe kệ thầy giảng rồi. Dạ, có nghe không con? Đó, cô tối nào cũng mở cái cô ngủ. Dạ. Giờ là gần 2 giờ con sắp phải đi. Con nói em bỏ điện thoại nói chuyện con chút xíu được không? Trinh. Trinh ơi, nói chuyện với anh chút xíu. Nói là mấy câu còn đi làm, anh còn đi làm nữa kìa. Mau, có tâm sự gì? Mẹ, anh còn đi làm nữa kìa. Muốn gì cần gì nói. Xem vậy, bé xem thì trên mạng cười mít rồi.
con có việc gì không? Dạ, chút xíu con có hẹn với một cái nhân vật bên bệnh viện ung bướu á, cũng sắp tới giờ rồi. Dạ. Xíu rồi đi. Dạ. Ha, ghé tâm sự chút. Chị nghe con. Chứ con không cần gì, không cầu kỳ, không cần gì hết. Dạ. Không cần giúp đỡ gì. Chị cho nói chị đứng lên con mừng. Thôi vậy em về nha. Nha. Bye bye. Chào em về ơi. Chào ấy. Không chào hả? Nghe lời mẹ đi, giờ thay đổi cuộc sống của mình, đi ra ngoài á, rồi sau này dành giới thiệu bạn cho bạn nhiều lắm, giới thiệu bạn cho làm quen, rồi muốn đi làm thì giới thiệu việc làm cho nhá. Anh giúp đỡ kìa. Chứ còn em ở đây hoài là nó cứ vậy hoài cuộc sống nó cứ ở lại một chỗ hoài không có thay đổi được, là coi như là mình chỉ là tồn tại thôi chứ mình không có sống một cái cuộc sống đúng nghĩa. Ra ngoài giao tiếp với mọi người đó. Hello mọi người vừa xem xong một cái video mà Út Chiến ghé thăm em Trinh vào lần đầu tiên. Thì em bé gặp cái vấn đề gì đó mình cũng chưa có rõ. Em đã nhốt trong phòng 2 năm liền, không có ra ngoài, không có giao tiếp với ai cả, không có nói chuyện với ai cả, kể cả cha mẹ, và thậm chí là không có tắm trong nhiều tháng trời. Thì khi mà nhận được cái thông tin của cô Thủy là mẹ của bé chia sẻ, thì Út Chiến cũng tới để mà giúp cô trò chuyện với bé để xem bé có mở lòng hay không. Thì qua những cái lần đầu gặp thì bé cũng nói rằng là bé bị đau bụng, và Út Chiến cũng khuyên gia đình rằng đối với những cái căn bệnh như vậy thì chúng ta phải tìm tới y học đầu tiên. Còn những cái vấn đề ví dụ như tâm linh hay như thế nào thì để sau khi mà y học nó không được rồi mới tính tới. Và sau đó thì gia đình cũng đã đưa bé đi khám bệnh các bạn, và cũng có những cái chuyển biến tích cực. Tuy nhiên thì sau những cái lần sau thì Út Chiến cũng được nghe cô kể nhiều hơn về những cái câu chuyện ly kỳ xoay quanh. Thì mời mọi người theo dõi những phần tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi cái video Út Chiến. Nếu mà mọi người cảm thấy nó hay, ý nghĩa thì đừng quên subscribe cho kênh của mình nha. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới. Xin chào và hẹn gặp lại.